Văn Cao. Từ khi 16 tuổi, Văn Cao đã giỏi thơ, có năng khiếu hội họa, khiến thiên hạ bất ngờ. Văn Cao khởi sự nghiệp bằng nghề vẽ lạ chưa và làm thơ đăng báo, thành tựu lớn chẳng vừa. Ca khúc đầu ông viết Buồn Tàn Thu, Suối Mơ, Cả Thiên Thai nổi tiếng, nhạc mang đậm chất thơ. Là một đại thủ lĩnh nền tân nhạc ngày xưa, Văn Cao đặt nền móng cho nhạc Việt bây giờ. Sau này theo cách mạng, ông có Tiến Quân Ca và Tiến Về Hà Nội là hai khúc tráng ca. Ngay tại nhà hát lớn, ngày khởi nghĩa cờ hoa, Việt Minh bắt nhịp hát chính bài Tiến Quân Ca. Vì từ một năm trước, ông đi theo Việt Minh chuyên làm báo bí mật, phục vụ cho dân mình. Hơn chục năm sau đó, viết Mùa Xuân đầu tiên mang tư tưởng quá mới nên vướng chút ưu phiền. Ông chuyển sang giao hưởng, nhạc không lời, nhạc phim, không lời ông thấy sướng, để đời nghe bằng tim. Văn Cao có mẫn cảm, sâu sắc và chân thành với cái đẹp vĩ đại. Vì thế, ông ghi danh vào lịch sử, một nghệ sĩ tài hoa, viết trữ tình lãng mạn, nhưng vẫn Tiến Quân Ca. Văn Cao có triết lý, rất giống Trịnh Công Sơn, tuy đời ông sóng gió, nhưng lòng dạ chẳng sờn.